mình nhấn cái nút giữa này nó mới đổi thôi này. Đó, đổi này là 1 2 3, những cái 3 màu thì phải, mà chẳng khi nó đổi lộn ngược nhau, nó có trộn lẫn nhau không biết, chứ giờ thấy tạm thời nó có 3 màu. Chào các bạn đã quay lại kênh của mình nha. Hôm nay mình sẽ review cho các bạn xem một con chuột mình tên của nó là Freeworld gì đó, mình mua ở trên Shopee nha. Rồi chuột là dạng phiên bản là V5, con chuột 7 màu. Đây hình của cái hộp của nó đây, Freeworld V5. Đây hình dáng của nó, nhìn sơ qua thì mình thấy nó thiết kế khá là chắc chắn luôn, và nhìn cũng đẹp nữa. Này nó có những cái nét góc cạnh mình rất là thích. Và phần sau của nó là có một miếng sắt nha. Miếng này mình cũng có thể tháo được luôn á, nhưng mà mình để lại cho nó cầm nó khá là nặng nên rất là đầm tay, nên các bạn đừng tháo ra. Đây, tổng quan của nó nhìn dây được bọc dù khá là chắc, chống rối nữa. USB nó cũng nhìn cũng khá là được, tốt, có cái chống nhiễu nữa. Chuột này nó có nút này là để mình chuyển cái tốc độ chuột nha các bạn. Cái nút hai nút này là mình để tua tới trước sau của nhạc, hoặc là mình muốn trở lại của cái trang web, hoặc là tới trang web hoặc trở lại trang web đó. Mình ví dụ mở YouTube ra, mình mở kênh mà bấm kênh khác, cái kênh khác thì mình bấm nút qua lại cái nó trở lại, nó tới nó lặp lại, giống mình khỏi phải nhấn nút bắt ở trên duyệt. Nó thiết cái rất là hầm hố luôn, góc cạnh nhìn giống như siêu nhân. Cái đây là bằng nhựa, nhưng bằng nhựa nó mà inox, cho phải là bằng inox thôi nha các bạn. Con chuột này, cái con lăn này lăn khá êm, theo mình đánh giá thì dòng cũng tạm được trong tầm giá khoảng 99k, mà nặng, cầm rất đầm tay. Mình vừa cái tay của mình nữa nè, tay mình nó to, mình cầm đây cũng khá là vừa vặn, chứ những con chuột nhỏ mình cầm mà nó mỏi tay lắm. Nó bấm nó cũng khá nhẹ, nó kêu, bác không nghe không, nó kêu cũng nhỏ chứ không có to lắm. Còn cái độ bền nó mình không biết, nó chuyển được cái chuột này là dạng led đổi màu nha các bạn. Nó đổi được màu để mình cắm cho các bạn coi. Này, đổi màu hết chưa, nó đổi được mấy màu à. Cũng đẹp lắm, nhìn 4-5 màu gì đó. Sao là tất nhiên là sản xuất ở Trung Quốc nha. Đây, thấy chữ Trung Quốc không, vậy chuột giá rẻ mà. Cái nút này mình bấm một cái là nó sẽ thay đổi màu này, thấy chưa? Mình bấm một nấc là nó sẽ thay đổi màu, và nó sẽ thay đổi cái tốc độ chuột. Vì mình sẽ test cái tốc độ chuột cho các bạn xem nha. Thì mình đi test này, con chuột này nha các bạn. Đó, mình đang bấm chế độ để lưu ra coi. Này các bạn thấy nhìn thấy chuột không? Mình đang ở chế độ thứ nhất nha. Mình sẽ bấm một cái. Đó, bên này nó nhanh hơn xíu, thấy chưa? Bấm cái nữa, nó nhanh hơn miếng. Bấm cái nữa, nó nhanh, tốc độ cực nhanh luôn. Mặc dù mình rê ở cái một mức độ nhất định, nhưng mà nó di chuyển chuột rất là nhanh. Mình bấm ngược lại nè. Đó, yeah. Mình rê nhưng mạnh máy nó cũng cỡ đó thôi, chứ nó không có nhanh được. Bấm bước thứ hai nhanh một xíu, mức thứ ba nhanh một xíu nữa, thứ tư ra quá rất là nhanh luôn á.
Nên rất tư là phù hợp cho những người mà chơi game á, cần lia chuột nhanh á, thì dùng cái nút đất này. Nhưng nếu đối với mình á, thì mình dùng mắt nắp thứ ba là tốt nhất. Nắp thứ nhất này, thứ hai nè, thứ ba chưa, thứ ba là vừa với mình thôi, chứ thứ tư thì mình lướt web nó chạy rất là nhanh nên mình không có kiểm soát được. Màu nó điển nó chuyển đổi được các bạn để ý coi màu hồng nè, đỏ nè, đỏ, màu hồng, chỉ được mấy màu á, có màu xanh nữa, có màu xanh nè, được 4 màu rồi, không có nhiều. Mình thử mình nhắn nó có chuyển màu không, nhưng mà nó vẫn vậy á, được 4 màu xanh này, không có màu vàng, không có màu trắng, không có màu xanh ấy nha, để có màu hồng, màu xanh lá, màu xanh da trời, màu hồng, màu xanh da trời, màu đỏ. Hết rồi, thì 3-4 màu vậy mình không nhớ, nhưng mà nhìn cũng đẹp. Để mình tắt điện cho các bạn coi nha. Không, nhìn khá là đẹp, khá là nổi bật luôn. Nhưng trong tầm giá này đối với mình khá là ổn á. Còn độ bền thì mình không biết được, mà hy vọng sẽ bền. Con này thì nhìn rất là hầm hố, nhìn ban đêm nhìn đẹp khiếp không. Bấm cũng cũng nhẹ nữa, bấm rất là thích. Cái lăn này nha, nó rất là nhẹ luôn á, và nhạy nữa. Bây giờ nó sẽ bền, bởi vì mình cũng không cần mà mua những cái con chuột cao sang đâu, nhìn vậy là đủ đáp ứng như mình rồi. Đó, nhìn rất là nhẹ đâu, nút bấm này. Nhầm nhấn một cái là nó đổi một màu phải. Đấy. Không phải, nó tự động đổi các bạn. Mình nhấn cái nút giữa này nó mới đổi thôi này. Đó, đổi này là 1 này, 2 này, 3. Những cái 3 màu thì phải. Mà chừng khi nó đổi lộn ngược nhau, sao nó có trộn lẫn nhau không biết, chứ giờ thấy tạm thời nó có 3 màu. Theo mình đánh giá một thời gian sử dụng thì mình cầm con này nó khỏi đỡ mỏi tay hơn cái con chuột lúc trước của mình. Lúc chuột lúc mình nó nhỏ hơn đây xíu. Mình dùng mình như lúc mình chơi game mình lướt nhiều quá, nó mỏi hai cái ngón tay lắm. Còn con này mình bao trọn hết luôn, mình có thao tác hai cái nút này, mình thao tác cũng dễ nữa. Mình tới trang web cũ, hoặc là mình đi bấm nút tới thì nó sẽ tới cái tab khác, còn mình tới bấm nút lùi thì nó lùi lại cái tab cũ mình đang mở lúc trước á. Khá là ưng ý, nếu các bạn muốn trải nghiệm thì mua thử nha, sử dụng. Mình không có quảng bá hay là PR cho cái sản phẩm này trơn á, mình chỉ là giới thiệu và review chức năng và cảm nhận của mình thôi. Mình mua nó Shopee á, nhưng mình cũng chả nhớ shop nó shop gì, nhưng mà mua đặt người ta giao cũng khá là nhanh, còn 2-3 ngày là tới. Nhìn ban đêm nhìn rất là mẫu luôn á, khá là đẹp. Có dây dù này, cái dây dù này nó cũng xoắn cũng rối nữa, nhưng mà được cái là bền đó, nó không có bị đứt hoặc nó bị trầy dính dơ giống như cái dây nhựa. Nhựa nó dính dơ, nó dính, mình kéo qua cái lại một thời gian là nó dính dây dơ ghê lắm. Để mình bật điện lên nè. Nhìn sơ qua, nhìn rất là góc cạnh luôn không, nhìn giống như siêu nhân ấy, hoặc là giống như Transformer ấy. Khá đẹp. Nó có cái này, nó có một lớp cái miếng keo á, mà mình khuyên các bạn đừng lột ra thì nó
nhanh mòn mà mài mòn nhanh này nó mình lướt nó không có được mượt lắm. Mà tốt nhất là để vậy đi, khi nào nó hư thì mình ráng này kệ chứ giờ lột ra chi, để hôm nào mình mở ra trong này thử nó có trong này. Đôi mà đẹp vậy. Hồi mới đầu mình mua gì mình tưởng mấy cái này là bằng inox chứ ai không phải, bằng nhựa, nhựa nó mạ inox. Rồi các bạn review mình đến hết. Các bạn có, nếu mà các bạn có ưng ý thì mua cái dùng thử nha. Rồi chúc các bạn vui vẻ.